Xin chào mọi người, thì đợt vừa rồi mình có bị kích ứng mỹ phẩm và mình bị lên mụn khá là nhiều. Mình thậm chí phải gặp bác sĩ để xử lý cái tình trạng da của mình. Hôm trước thì có người nói với mình rằng hình như da mặt trộm vía đẹp hơn. Tình trạng da mặt mình cũng được hồi phục khoảng tầm 60-70% rồi. Nhưng mà một phần nữa là tại vì mình có make up. Và hiện tại khi mà ngồi trước máy quay như thế này thì mặt mình nó cũng không mịn như là những gì các bạn đang nhìn thấy đâu. Vẫn còn mụn, vẫn còn 5-6 con mụn và các cái vùng đỏ vẫn còn, thâm vẫn còn. Đây là cách mà mình make up. Và đây là tình trạng da của mình ha. Mình đang có mụn đầu trắng và mụn ẩn ở vùng má, mụn viêm ở giữa lông mày. Và ngoài mụn ra thì mình còn có rất là nhiều vết thâm, vùng đỏ, hậu quả của cái đợt breakout vừa rồi đó. Như mình có chia sẻ thì tình trạng mụn của mình đã được cải thiện khoảng 60-70% rồi. Nhưng mà so với làn da trước kia thì cái làn da hiện tại của mình vẫn chưa thể gọi là đẹp được á. Và nó vẫn cần thời gian để phục hồi. Đầu tiên, thay vì dùng kem nền vô cùng dày thì mình sẽ lựa chọn phấn nước cushion để có thể cover mụn với một lớp mỏng và thoáng hơn. Mình dùng cái mousse đi kèm trong hộp, ấn lấy một lượng và tán ra cả mặt. Cushion này thì kiềm dầu ở mức trung bình, đến tầm chiều là mặt mình sẽ đổ dầu khá là khó chịu. Độ che phủ thì cũng ở mức dưới trung bình một chút chứ không được cao lắm. Thâm thì che được, còn mụn thì vẫn thấy. Nhưng mà đổi lại thì lớp nền không bị bí và nặng mặt. Ở khoảng cách này thì bên đã có cushion nhìn trông khá là mịn. Có một tips là mình sẽ ấn cushion vào chỗ cần che nhất, sau đó sẽ tán đều ra thì như vậy độ che phủ nó sẽ cao hơn một chút. Và với những vết mụn trồi lên bề mặt da như thế này thì mình sẽ dùng một cây cọ nhỏ đầu dẹt để che thêm một lớp nữa. Và mình chỉ bôi thêm một lớp vào những cái chỗ đó thôi chứ không phải bôi cả mặt nhé. Và bạn sẽ đánh theo nguyên tắc 4 phía, trên, dưới, trái, phải, bao quanh vết mụn. Sau đó mình sẽ dùng phấn phủ để cố định lại lớp nền và kiềm dầu. Mình có 2 cây cọ, một cây bé để tán phấn vào những cái vùng nhỏ như là ở dưới mắt, ở cạnh mũi. Và cây thứ hai to hơn, dùng để tán các cái phần như má hay là trán. Gõ một chút để phấn phủ bớt đi, không là nó sẽ trắng bệch cái mặt của bạn ra đó. Mình sẽ phủ phấn ở những nốt mụn để giữ được lớp make up lâu hơn. Phấn phủ mình dùng là Baby Shiseido, dùng được cho cả em bé như một dạng phấn rôm nên là cực kỳ an toàn với da nhạy cảm. Và cuối cùng mình sẽ đánh son. Son mình dùng là của 3CE, tên màu mình để trên màn hình nha. Đây là một màu đỏ thẫm, trầm, đánh lên thì trông khá là trắng da mà không có bị giả. Hôm nào ngựa hơn một chút thì mình sẽ đánh thêm cả phấn mắt. Phấn mắt của mình là của nhà The Same, Single Shadow màu số 08, một màu nâu nhạt và có nhũ lấp lánh. Bạn có thể dùng hàng ngày được luôn và nó không bị lồng lộn quá. Thì make up của mình có 2 tiêu chí, thứ nhất là nó phải mỏng. Tại vì khi mà mặt bạn đang bị mụn mà bạn make up một lớp rất là dày thì ok, nó che được hết mụn của bạn đó, nhưng mà nó sẽ rất là bí da và nó sẽ khiến cho tình trạng mụn nó bùng phát hơn rất là nhiều. Và thứ hai, với lớp make up hàng ngày của mình á, thì mình kỳ vọng là nó sẽ có độ che phủ khoảng tầm trung bình. Mình không có đòi hỏi cái chuyện là độ che phủ phải cực kỳ tốt, tại vì mình hiểu rằng nếu mà muốn cực kỳ tốt thì mình sẽ phải gọi là bôi rất là nhiều lớp make up khác nhau và như thế nó sẽ rất là không tốt cho cái da mặt của mình, cho nên mình chỉ cần cái mức độ che phủ nó trung bình thôi. Tức là kiểu một người đứng xa, đứng cách mình khoảng tầm 1-2 mét là họ sẽ không nhận ra là mặt mình có mụn. Vậy là được rồi.